happen to meet this kind of side effect from the bonded bracket. See? Thì không phải tất cả các trường hợp đều gặp, nhưng mà thỉnh thoảng chúng ta cũng sẽ gặp đối mặt phải những cái tình trạng như thế này ở xung quanh của cái mắc cài. 2 years, 3 years bracket bonding may bring you this kind of side effect. Thì trong mắc cài được dán vào 2 năm hoặc 3 năm thì đều có thể gây ra những số cái tình trạng như thế này, những cái phản ứng phụ như thế này. Aligner treatment is different. Hệ thống mà chỉnh nhau với cái loại máng trong thì nó hoàn toàn khác. This is a very interesting statistics. 37% of adults who requires orthodontic treatment, they may withdraw from bonded braces. They don't want bracket treatment. Thì đây là một cái nghiên cứu mà mình test mình thử nó hỏi chuyện với bệnh nhân á, thì tới 37% của người lớn người ta muốn là tháo cái mắc cài. For example, very minor crowding case. Chẳng hạn một cái ca như thế này là một cái chen chúc nhẹ ở hành trên. We need 5 months treatment with E-Cliner. Thì chúng ta chỉ cần có 5 tháng điều trị với lại cái hệ thống E-Cliner. Then change the teeth and change the smile. Như vậy chúng ta có thể thay đổi được cái hàm răng và thay đổi nụ cười của bệnh nhân. More crowded case. Một ca mà có chen chúc nhiều hơn. Caused by high canines. Thì có cái trường hợp cắn chéo ở cái răng của bên và có trường hợp răng nanh nó hơi ở vị trí cao. Around 8 or 9 months of treatment with E-Cliners. Sorry, for 8 months. 8 to 9 months. Và sau 8 tới 9 tháng điều trị với E-Cliner, chúng ta có thể đạt được kết quả như thế này. We can change it totally. Chúng ta có thể thay đổi hoàn toàn. Canine positioned well, or the midline corrected, and straighten the archiform. Thì ở đây cái răng nanh đã được đặt vào đúng vị trí của khuôn hàm, đường giữa cũng còn giữa của răng đã được chỉnh lại và khuôn hàm tất cả các răng được đặt sắp đều đặn trên khuôn hàm. No bracket, no wires, no resin attachment, only with E-Cliner treatment. Thì ở đây hoàn toàn chúng ta không có gắn bất kỳ một cái mắc cài hay là một cái dây cung nào, chỉ hoàn toàn với lại hệ thống E-Cliner. Something more crowded case. Một cái ca khác trong một chen chúc nhiều hơn nữa. Canine is ectopic erupted. Thì cái căn răng số 3 thì hoàn toàn đã mọc hẳn ra phía ngoài. Also the high position. Vị trí nó ở rất là cao. We can change. Chúng ta cũng có thể thay đổi được như thế này. Straighten the teeth. Làm thẳng răng. This is a reasonable orthodontic result. Đây là một cái kết quả điều trị mà chúng ta có thể đạt được, chấp nhận được. How do you think this case? Các bạn nghĩ gì về cái ca này? Anterior crossbite. Có chắn chéo của nhóm răng cửa trước. E-Cliners can do this kind of treatment. E-Cliner cũng có thể điều trị những cái ca như thế này. Change it nicely. Thay đổi cái ca này đẹp như thế này. This patient, upper and lower arches, I decided to extract lower first to bicuspid. Thì đây là cái trường hợp của cái bệnh nhân người ta đi hô cả hàm trên hàm dưới, thì tôi quyết định nhổ cả hai răng cấu nhỏ. Then change the archiform. Và sau đó thì thay đổi hình dáng của cái cung răng. Ở đây chỉ hai răng cấu nhỏ hàm dưới thôi. Nothing bonded, only with E-Cliner treatment. Cái này cũng vậy, chúng ta không có dán bất kỳ vật liệu nào, chỉ có E-Cliner thôi. Looks a very comfortable cosmetic appliance.
Thì các bạn nhìn vào hình ảnh nó giống như đây một cái hệ thống nhìn rất có vẻ như thoải mái và nó rất là đẹp cho bệnh nhân. Compared to the bracket images, the incline image is totally different. Nếu mà nhìn vào cái hình ảnh của gắn mắc cài và hình ảnh của người mang cái incliner thì hoàn toàn nó khác nhau. Nothing bonded and bracket bonding, there are two images. Thì một bên là có gắn mắc cài, một bên không gắn mắc cài, không có gắn bất kỳ cái nào, hoàn toàn khác. Now the young generations, they have a different mentalities. Ngày nay với những cái thế hệ trẻ, người ta có những cái suy nghĩ rất khác. They always looking for cosmetic, comfortable and convenient online. Thì giới trẻ thông thường người ta hay đòi hỏi những cái gì mà nó phải thẩm mỹ, tiện lợi và nó dễ dàng. He was 18 years young student. Đây là một cái sinh viên 18 tuổi. The diastema has been eliminated with the 4 months incliner treatment. Thì khe hở giữa hai cái răng cửa hàm trên đã được đóng lại hoàn toàn sau 4 tháng điều trị với incliner. I think most attractive things for adult patients, that is, incliner is removable appliances. Tôi nghĩ cái điều mà nó làm nó thu hút những cái bệnh nhân người lớn á, đối với lại răng chỉnh nha là do cái hệ thống incliner có thể tháo ra được. We recommend the patient 17 hours every day. Chúng tôi đề bệnh nhân cần phải mang cái khay này là tối thiểu là 17 tiếng một ngày. So every day they can take out 7 hours. Thì có nghĩa là hàng ngày như vậy bệnh nhân có thể tháo cái khay này ra trong 7 tiếng. What about the working time in Vietnam? Maybe 7 to 8 hours every day. Thì cái thời gian mà làm việc ở Việt Nam là bao lâu? Có thể là 7 hay 8 giờ một ngày. Eating time, meeting time, dating time, they can take out. Thì như vậy có nghĩa là bệnh nhân cái lúc ăn hay là lúc mà đi họp hay là cái lúc mà đi làm việc người ta có thể tháo ra. Looks very comfortable appliance. Đây là một cái cụ rất là dễ chịu. How would you think about the dentist, the job of dentist? Và các bạn nghĩ thế nào về cái công việc của nha sĩ? Many people think the dentist is very horrible. It's kind of the very awful job. Very strange sound. Always have the sharp instrument. Vì nhiều người á, người ta nghĩ về nha sĩ á, là người ta nghĩ về một cái nơi rất là kinh khủng. Tức là cái nghề nha sĩ là cái nghề mà thường phải va chạm với những cái đồ đạc, những cái vật liệu bén nhọn, gây đau, cho nên người ta rất là ngại. Incliner treatment is different. Nhưng mà khi điều trị với incliner thì hoàn toàn khác. No pain, not the discomfortable things. Very comfortable, easy, and we can bring them new smiles. Thì với incliner thì nó bệnh nhân tới thì hoàn toàn không có gây bị đau một chút nào và rất là dễ dàng mà có thể thay đổi được cái nụ cười của bệnh nhân. Also, we don't see incliner patients every month. Và chúng ta cũng không cần phải gặp bệnh nhân incliner này hàng tháng. Every 3 months, every 5 months, they come and I checking out the process. That's it. Thường thì bệnh nhân chỉ cần tới là mỗi 3 tháng hoặc 4 tháng một lần và tôi chỉ cần kiểm tra lại cái quy trình thôi. Chỉ cái là như vậy thôi. There's no special procedures for the patient. Thì không có phải có những cái quy trình bắt buộc nào cho bệnh nhân. Looks cosmetic, also comfortable.
Và hãy nhìn về cái vấn đề thẩm mỹ. We cover the soft tissue areas of paw and the lobe. Thì cái khay này nó sẽ phủ hết cả lên cái phần nướu của bệnh nhân. Because we need enough orthodontic force to move the tooth. Bởi vì chúng ta cần phải có đầy đủ cái lực của chỉnh nha để có thể di chuyển răng. You see, we cover the soft tissue areas like this. Mấy bạn nhìn thấy ở đây, ở phía bên trong thì cái khay nó phủ ở trên cái phần mô mềm như thế này. Same in the lower arch. Tương tự ở cho hàm dưới. But some dentists may think the soft tissue coverage may irritate the gums. Một số nha sĩ thì cứ sợ rằng là với cái khay mà nó trùm cả cái phần nướu nó như vậy nó sẽ làm cho cái nướu bị kích thích. In this case, simply you can cut it off. Và trong những cái trường hợp như thế này, như vậy á, thì chỉ đơn giản rằng mà mình cắt bớt đi, cắt ngắn bớt cái khay. You can use the dental scissor, otherwise the woman's nail scissors. Mình có thể dùng cái loại kéo chuyên dụng trong nha khoa, hoặc là mình chỉ cần là cái kéo cắt móng tay của phụ nữ. I started this online lecture since 2000. Now we have 46 countries that are using this online system. Thì từ năm 2000 đến nay tôi bắt đầu thuyết trình về cái hệ thống eCleaner này, và cho tới bây giờ thì có hơn 46 nước trên toàn thế giới đã sử dụng cái hệ thống này. Simple to apply and doesn't make a patient painful. Thì một cái hệ thống mà nó rất là dễ dàng cho bệnh nhân và nó không làm cho bệnh nhân đau. Actually, many people like this eCleaner system. Như vậy rất là nhiều người thích cái hệ thống eCleaner. This is the eCleaner delivery car in Belgium. Đây là cái xe mà ở Bỉ người ta giao hàng cái eCleaner với cái chiếc xe như thế này. You can find this car in Brussels when you working in the street. Các bạn có thể nhìn thấy những chiếc xe như thế này ở Brussels. Our discipline, our principle is very unique. Thì cái nguyên tắc của cái eCleaner thì nó của eCleaner rất là độc đáo. eCleaner's principle is the same as our traditional orthodontic series. Thì cái nguyên lý của thì sử dụng cái cơ chế của eCleaner nó cũng giống như cái lý thuyết của chỉnh nha cơ bản. For example, expansion, intrusion, toe controls, any kind of tooth movement in eCleaners is the same with the traditional orthodontic principle. Thì tất cả những cái cơ chế mà làm nông rộng hàm hay làm lún răng hay là kiểm soát cái độ tổ của răng vân vân thì nó cũng giống như về cái nguyên tắc đối với trong chỉnh nha cơ bản. For example, how would you treat this kind of crowding? Chẳng hạn như ca như thế này, làm như thế nào để các bạn có thể điều trị? The crowding comes from the lack of space. Arch size is not enough. That's why crowding came. Thì ở đây á, thì cái chen chúc nó thì xảy ra là do bởi vì cái kích thước của cái cung hàm nó không có đủ cho cái răng, chính vì vậy cái răng nó bị chen chúc. Even if you want to treat this case with the bracket and wires, you have to bond the bracket with the open coil because you need the space. So you need to break it. Sorry. When you start off with the bracket and wires, you have to bond the bracket, wire and open coils to expand the arch because you need the space. Thì ở đây nếu như trong trường hợp mấy bạn có gắn bằng mắc cài và dây cung đi nữa thì cái khoảng ở giữa cái răng mà chen chúc như thế này mình cũng phải đặt một cái lò xo mở để mà mở khoảng ra. The same as with
recliner treatment. Thì tương tự để hệ thống e-trainer cũng làm như vậy. The first recliner trying to make a space. Thì cái máng e-trainer đầu tiên á, thì nó sẽ tạo ra một cái khoảng. Once we get the space, then we can move the tooth Thì, 1 millimeter per 3 weeks. thì khi mà chúng ta đã có khoảng hở rồi thì lúc đó chúng ta có thể di chuyển răng và chúng ta có thể di chuyển 1 mm trong 3 tuần. In crowding case, space creation is the first target to treat the patient. Sorry. In crowding case, firstly, we have to make a space. Yeah. It's very important because crowding always comes from the not enough arch size. Yeah. Thì về cái nguyên tắc ở trong cái điều trị cũng như cái ca mạch giang chúc là việc đầu tiên là chúng ta phải tạo ra cái khoảng cần thiết để cho cái răng nó ra, bởi vì cái cung hàm nó không có đủ chỗ để cho răng. That is the same in the traditional orthodontic principle. Thì như vậy trong chỉnh nha cổ điển thì chúng ta cũng phải làm theo cái nguyên tắc này. Now we got the space here, and then we can start the tooth movement 1 millimeter per 3 weeks. Bây giờ chúng ta đã có được cái khoảng hở rồi thì bây giờ chúng ta có thể di chuyển răng với một cái tốc độ rằng là 1 mm trong 3 tuần. 6 months later, 6 tháng sau, we could make a straightened arch form. thì chúng ta có thể tạo được một cái cung hàm thẳng cho bệnh nhân. Left one is before, right one is the after treatment. Hình ảnh bên tay trái là trước khi điều trị và hình ảnh bên tay phải là sau khi điều trị. I did the stripping not to make protrusive incisors. Ở đây thì tôi có mài nhẹ cái răng chút xíu để cho bệnh nhân không có bị nhô cái răng cửa ra phía trước. Nobody wants the protrusive incisor. That's why I did the stripping not to make protrusive incisor. Không có bệnh nhân nào mà muốn cái răng giống răng cửa mình bị chìa ra trước. Vì vậy cho tôi ở đây tôi sẽ stripping, tôi sẽ mài cải nhẹ để cho bệnh nhân có cái nhốn răng cửa nó không bị đưa ra trước. This is 6 months after result. Đây là sau 6 tháng sau kết quả. Now we can start with the retaining protocol. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu bước vào cái chương trình của duy trì. This is 8 years later. The result is not changed. Đây là kết quả của sau 8 năm. Các bạn thấy này là không thay đổi. Once you finish the case, you have to retain the treated arch. Và sau khi điều trị cho bệnh nhân, các bạn còn phải nhớ là phải duy trì nếu mình muốn giữ cái kết quả. Left one is before, right one is after 6 months. Đây là cái kết quả, cái hình bên trái là trước và hình bên phải là sau 6 tháng điều trị. Right one is 6 months later result. Cái bên phải là hình ảnh kết quả sau 6 tháng điều trị. This is 8 years later result. Và đây là hình ảnh mà sau 8 năm. You see, occlusion is changing every year. Các bạn nhìn thấy này, ở đây cái khớp cắn nó thay đổi mỗi năm một ít. That's why we have to check out our patient every year. Chính vì vậy chúng ta phải kiểm soát lại cho bệnh nhân mỗi năm. Some irregularities and elongated lower incisors has been Thì ở đây là một cái ca của bệnh nhân bị giang chúc và bị trồi cái răng hàm dưới. Sau đó thì là so intrusion treatment was done in this case. Thì ca như thế này chúng ta cần phải có làm đúng răng. In 1998,
the clear aligner system was invented by me, Thì năm 1998 thì tôi mới phát minh ra cái hệ thống clear aligner. and I named it Clear Aligner in 1998. Thì tôi lúc đó tôi cũng đặt tên cho nó gọi là clear aligner, tức là hệ thống làm thẳng răng mà trong suốt. At the beginning, the clear aligner is made by the technician's hand. Thì lúc ban đầu cái hệ thống clear aligner này á, thì sẽ được làm bằng tay, tức là người kỹ thuật viên người ta phải cưa từng cái răng một. Like this. This is a handmade clear aligner. Đây là một cái ca mà clear aligner đã được làm bằng tay. But it has some problems, so I have to convert it to make it digital clear aligner, that is, Ecoliner. Nhưng mà thật ra hệ thống làm tay nó cũng không có được hoàn chỉnh, nó cũng có nhiều vấn đề. Chính vì vậy sau đó tôi chuyển sang cái hệ thống với lại vi tính, bao nhiêu cái vi tính thì tôi đặt tên là Ecoliner. The handmade clear aligner system, it has many problems. For example, more painful, not precise, sometimes prolonged treatment period. Thì thường nếu mà làm bằng tay á, thì thông thường nó cũng có nhiều vấn đề lắm. Thường thì nó không có được chính xác và nó có thể gây đau nhiều cho bệnh nhân. That's why Có nhiều cái phản phụ. we have to convert into the digital clear aligner manufacturing. That is Ecoliners and today's topic. Thì chính vì vậy chúng tôi sẽ chuyển sang với lại cái hệ thống đối vi tính của ngày hôm nay. This is Ecoliner treatment. We make aligners by 3D digital software. Đây là cái hệ thống Ecoliner, điều trị với Ecoliner thì chúng ta có một cái phần mềm thiết kế để lên cái kế hoạch. So Ecoliner is 3D digital clear aligner system. Thì như vậy cái Ecoliner đó là một cái hệ thống làm thẳng răng mà bằng cái máng trong được thiết kế trên cái hệ thống vi tính. So clear aligner system and Ecoliner system have the same principle. Thì đứng về mặt nguyên tắc á, thì cái clear aligner với lại cái Ecoliner nó cũng là giống nhau. For example, let me explain the manufacturing process. Thì cho tôi trình bày cái phần mà cái quy trình sản xuất của cái hệ thống này. This is a scanner. Đây là cái máy scanner. We put the stone models and then we get the digital 3D data. Và khi mình có cái mẫu hàm thì mình sẽ scan và mình sẽ dạy trên cái hình ảnh của phần mềm vi tính đó, mình sẽ có hình ảnh như thế này. And then by using our software programs, Và sau đó thì dựa vào trên cái phần mềm vi tính, by using our software programs, we have to make a step-by-step digital data go to the final result. thì như vậy với cái phần mềm vi tính thì ta có thể là đi làm từng giai đoạn một, từng bước di chuyển một cho tới cái giai đoạn cuối cùng. This is, we say, set of data. Ở đây chúng tôi gọi là cái setup, cái dữ liệu được setup. A set of data. And then we can printing out these data into the virtual plastic model. Thì sau khi mình đã tạo được những cái dữ liệu setup từng cái bước di chuyển của răng một như vậy á, thì lúc đó chúng ta có thể in nó ra, sản xuất ra thành những cái mẫu hàm cho từng giai đoạn. Then we can get the whole printed plastic model. Thì ở đây theo đó thì chúng ta có được nguyên cả một cái hệ thống cái mẫu hàm mà cho cả một cái quy trình điều trị.
step 1, step 2 to the final step. Thì ở đây mình sẽ có là bước 1, bước 2, vân vân cho tới cái bước cuối cùng. And the next step is to make incliners by stamping procedure. Thì bước kế tiếp nữa là chúng ta sẽ phải làm cái khay với lại cái mẫu hàm đã được in ra. By using vacuum formers, we can produce 3 different thickness of incliners: soft, medium, and hard ones. Thì khi mình sẽ dùng một cái máy hút chân không để mình ép những cái máng của incliner, thì thông thường thì mình sẽ ép thành 3 máng trên cùng với là một cái mẫu hàm, là cái máng mềm, máng trung bình và máng cứng. Same plastic models, but different thickness of aligner: soft 0.5 mm, medium 0.62, and hard one is 0.75 mm thickness. But same aligner, but different thickness. Thì như vậy trên cùng một cái mẫu hàm, tức là một cái step mình di chuyển răng á, thì người ta sẽ là ép ra thành 3 cái khay, và trên đó là một cái khay mềm á, thì cái bề dày nó khoảng 0.5 mm, và cái khay trung là 0.62 mm, và cái khay cứng là 0.75 mm. So one step plastic models generate 3 aligners, but each one is for 1 week use. So one step means 3 weeks incliner trip. Thì như vậy một cái mẫu hàm là nó đại diện cho một cái một bước điều trị, và một bước điều trị vậy nó sẽ có 3 cái khay mềm, khay trung bình và khay cứng, và mỗi khay thì sẽ được bệnh nhân dùng trong 1 tuần, có nghĩa là 3 khay nó sẽ được dùng trong 3 tuần. So this is incliner packing. You see the numerics, that is step numbers: step 1, step 2, step 3. Vậy thì khi mà đây là cái đóng gói của cái incliner, thì mấy bạn sẽ thấy trong này người ta có ghi rõ ở là cái số, những con số là nó đánh dấu là bước 1, step 1, step 2, step 3. So one step allows 1 mm to movement. Thì thông thường thì một cái step á, thì nó sẽ tương ứng với lại là di chuyển ra 1 mm. Expand the arch to create a space. Nó tùy thuộc vào cái khung hàm để chúng ta có thể tạo ra những cái khoảng biết. Align the teeth. Làm thẳng răng. But alignment is not important. Important thing is to establish the inter-incisal relationships in upper and lower. Mà cái vấn đề là không có phải chỉ làm thẳng răng, nó không có quan trọng bằng là cái vấn đề mà chúng ta có thể tạo được một cái khớp cắn tốt. This is the final result. Và đây là cái kết quả cuối cùng. You see, alignment, that is the basic requirement. Our target, our treatment purpose is to make functional and aesthetic results. Thì các bạn cũng biết đó là cái vấn đề làm thẳng răng đó là một cái yêu cầu, nhưng mà cái yêu cầu này nó chỉ là rất là cơ bản. Cái quan trọng, cái chức năng của cái công việc của chúng ta là để tạo ra một cái khớp cắn chức năng tốt và cái kết quả thẩm mỹ tốt. What about the patient reposter changes? Before and after, it changed a lot. Và về chúng ta đã thấy những thay đổi trên cái hồ sơ bệnh nhân như thế nào. Đây là trước và sau. How do you think tooth change versus reposter changes? Bạn nghĩ như thế nào? Bạn có thấy rằng là cái răng nó thay đổi và cái vị trí của môi cũng thay đổi? I think reposture and smile change is more important than tooth change. Với tôi á, thì cái
vị trí của môi và cái thay đổi cái nụ cười nó quan trọng hơn là cái thay đổi của răng. Have you ever seen the patient who asks you functional occlusions? Có bao giờ mà bệnh nhân tới với lại các anh chị và nói rằng là tôi muốn có một cái hàm chức năng tốt? Many patients asking you, they want to change their teeth. Rất là nhiều bệnh nhân thì người ta tới, người ta chỉ là muốn thay đổi cái hàm răng của mình. Hey doctor, I want to straighten my teeth. Xin chào bác sĩ, nhờ bác sĩ làm sao làm thẳng răng của cho tôi. Yes, because general patients, they do not recognize liposensomal changes in dental clinic. Bởi vì bệnh nhân thì người ta sẽ không có biết được rằng là những cái thay đổi mà trong cái nha khoa có thể làm thay đổi được cái vị trí môi và cái đường cười. Recliner treatment is different. We want to improve the patient smile and lip posture changes. Nhưng với điều trị với hệ thống recliner thì khác. Chúng tôi muốn thay đổi cả cái vị trí môi của bệnh nhân và cái đường cười của bệnh nhân. This is our recliner doctor programs, and we will provide you facial lip posture simulation. Thì đây là trong cái chương trình phần mềm mà cho bác sĩ có thể coi được, thì chúng tôi cung cấp cho bác sĩ cái vị trí thay đổi của cái môi. This is the applications. Và đây là cái ứng dụng. In adult case, they have to use recliners every day, 17 hours. Thì với những cái ca của người lớn thì người ta phải mang nó 17 giờ trong một ngày. It means adult patient, they can take out 7 hours. Có nghĩa là đối với những cái bệnh nhân người lớn thì người ta có thể tháo ra 7 tiếng trong một ngày. Who is children? Với cho trẻ em. Children means growing patient. Trẻ em ở đây có nghĩa là những trẻ em còn đang phát triển. 8 years old, 10 years old, 13, 14 years old. When they are growing, they can use only 8 to 10 hours every day. Thì những trẻ em mà khoảng 8 đến 10 tuổi hoặc là ngay cả 13, 14 tuổi là những trẻ em có thể chỉ cần mang từ 8 tới 10 giờ một ngày. For example, 12 years young girls, they can use recliners every sleeping time 8 hours. That's it. Có nghĩa là đối với trẻ em mà 12 tuổi chẳng hạn, một bé gái 12 tuổi thì có thể chỉ cần là mang 8 tiếng, tức là nguyên cái thời gian của bé ngủ thôi. We provide one step with the 3 aligners, soft, medium, and hard. Each one is 1 week use. So 1 week use and discard. Change to the next one. Thì mỗi cái giai đoạn gọi là một cái step, thì một cái step nó sẽ có 3 cái khay mềm, khay trung và khay cứng, và mỗi khay nó sẽ được dùng trong một tuần. Sau một tuần thì người ta sẽ bỏ cái khay đó đi. This is the beginning of treatment. Đây là một cái ca trước khi điều trị. And we put some tooth movement in step 1 set of data. Thì ở đây chúng tôi đã làm một cái thay đổi của răng ở trong cái step 1. Little expansions to create a space. Ở đây là chúng tôi đã nông trồng hình nhẹ để tạo ra một cái khoảng hở. And then printing out. Sau đó thì chúng tôi sẽ in ra thành cái mẫu hàm. And then next step is stamp to produce 3 aligners. Sau đó thì ép thành những cái 3 cái loại máng như thế này. So total 3 weeks treatment. Có nghĩa là chúng ta đã có 3 tuần điều trị. After 3 weeks, you see the spaces created by the step 1 recliner. Và sau 3 tuần thì anh chị có thể thấy đó, nó chỉ cái
sau một cái bước step 1 là đã có tạo ra được quãng hở. Now it's ready to move the teeth. Thì bây giờ đã sẵn sàng để có thể thay đổi cái vị trí của răng. Same step 2. Tương tự ở lại cái bước step 2 And step 3, và step 3, step 4, step 4, step 5, step 5. and this is the final steps for 6. Then we can finish the case. Và đây là cái cuối cùng. Thì vậy chỉ trong 6 cái bước step thì mới là có được cái kết quả. So summarizing the treatment process, this is step 1, set up data and printing out, and this is 3 weeks online, step 1. Thì để nói tóm lại á, là cái một cái quy trình điều trị á, thì mình sẽ có trên cái phần mềm vi tính để thiết kế ra một cái bước 1. Xong đó trên cái step 1 như vậy người ta sẽ in ra cái mẫu hàm tương ứng với cái bước 1, và sau đó người ta sẽ ép cái máng, 3 cái máng mềm, trung bình và cứng cho cái step 1 đó, và với tương ứng với lại 3 tuần điều trị. And step 2, the same 3 weeks online. Và cũng tương tự như vậy thì bắt đầu mình sẽ trên phần mềm thiết kế cho step thứ 2, và step thứ 2 thì cũng in ra và cho 3 cái khay. Như vậy có nghĩa là có thêm 3 tuần của điều trị. And step 3, the same plastic methods and 3 weeks online. Và step 3 cũng tương tự như vậy, thì sẽ cũng có thêm 3 tuần điều trị với Recliner. The final step is available to make a retainer. Và cái step cuối cùng á, thì có thể dùng nó như là một cái máng duy trì. According to the tooth movement, the patient tooth is changing step by step. Thì dựa trên cái quy trình điều trị á, có nghĩa là bệnh nhân sẽ thay đổi cái di chuyển răng từng theo mỗi cái bước một. How to use? Thì sử dụng như thế nào? Pick up the incliners, bring to the mouth, and then patient has to push up the incliners very quick motion. Thì khi mà chúng ta tháo cái máng ra khỏi bào á, và đưa cho bệnh nhân mang vào, thì bệnh nhân sẽ phải mang vào và sẽ ép rất là nhanh vào trên răng. Not slow motion. Đừng có làm chậm. Very quick and strong forces. Click. Và một cái lực tương đối là mạnh và phải ép sát vào. Rolls, bringing to the patient mouth, and then click. Tương tự cho hàm dưới, mình cũng đặt vào trong miệng bệnh nhân và cũng ấn mạnh bệnh nhân vào. And we recommend the patient little chewing exercise, like a chewing gum motion. Và sau đó thì mình cho bệnh nhân tập nhai giống như nhai xương cung. Take out, that is a reverse order. Đây là cái cách lấy ra. Using the patient fingernails. Thì có thể dùng bằng móng tay của bệnh nhân lấy ra. Some woman patient, they have a very beautiful fingernails. Với một số phụ nữ á, thì người ta có sơn móng tay đẹp rồi. Sometimes it might be broken the fingertips. Thì nhiều khi nếu người ta tháo như vậy, nhiều khi nó bị mẻ cái móng của người ta. To prevent that problem, we supply you aligner remover. Và để những cái trường hợp như vậy á, chúng tôi cũng cung cấp cho các bạn thêm một cái cây để tháo cái máng. Easy to take out. Thì để tháo cho nó dễ. That remover is included in the incliner kit box. Thì cái cây tháo máng này nó có bao gồm luôn trong cái bộ của Incliner. These aesthetic incliners, we are pursuing the aesthetic result.
Thì về vấn đề thẩm mỹ á, thì cái rõ ràng eyeliner cũng có thể đạt tới được cái vấn đề thẩm mỹ cao. I explained it already. The normal, general people, they do not know about our jobs. They want straight to the teeth. Như tôi đã nói đó, phần lớn á, là bệnh nhân người ta không có biết được cái những công việc mình có thể làm được cho họ. Đối với họ thì chỉ muốn là di chuyển răng thôi, mình thẳng răng thôi. Yes, we can align and straighten the teeth, but we have to consider patient repose and smiles. Dĩ nhiên là chúng ta có thể làm thẳng răng, nhưng mà chúng ta vẫn có thể cân nhắc thêm về vấn đề mà thay đổi cái vị trí của môi và đường cười. We say this kind of thing is crocodile smile. Chúng tôi thường hay gọi một cái miệng như thế này gọi là cái nụ cười của cá sấu. No smile but showing a teeth like a crocodile. Thì không có cười gì hết nhưng vẫn thấy cái răng. We can change. Chúng ta có thể thay đổi điều này. For example, this patient complaint was she want to change the teeth, but I recognize it's not only straighten the teeth. We have to change patient repose and smile. Thì chẳng hạn cái ca này bệnh nhân của tôi, người ta tới thì cũng chỉ là muốn làm thẳng răng, thay đổi răng thôi. Nhưng mà tôi nhận diện ra rằng là cái này không chỉ phải thay đổi răng mà nó cũng phải thay đổi cái vị trí của môi để thay đổi cái nụ cười. Crowding is not a problem. Protrusive lip is more problem. Thì vấn đề chen chúc răng nó không có phải là một vấn đề lớn, mà một cái răng nó chìa ra ngoài như thế này là vấn đề. Even their male patient, this patient has the crowding and ugly smile, but you can change to make it smart and nice looking. Ngay cả đối với là khách là người nam thì cũng vậy. Nếu chẳng hạn như bệnh nhân này có răng chen chúc và cái nụ cười không có đẹp, chúng ta có thể thay đổi như thế này. That's why recliner treatment goal is lip pose and smile changes. Chính vì vậy cái mục tiêu của điều trị với cái eyeliner á là chúng tôi việc đầu tiên hết là chúng tôi muốn thay đổi được cái vị trí của môi và cái thay đổi cái nụ cười. Firstly, lip pose and smile changes. Secondly, teeth alignment. Thì cái mục tiêu thứ hai sau đó thì mới là làm thẳng răng. Why? Vì sao vậy? Because this patient showing some not beautiful smiles. Bởi vì bệnh nhân này á, khi người ta cười thì nó không có đẹp. Because of this tooth, crowded canine. Yeah? Bởi vì cái răng này, cái răng số 3 này nó bị chen chúc ở ra ngoài. If we align and straighten the teeth, the patient smile gonna be changed like this. Nếu mà chúng ta thay đổi làm thẳng răng, thay đổi bệnh nhân thì cái nụ cười của bệnh nhân nó sẽ như thế này. Xin lỗi chị ơi, có thể ở bên ngoài được không? Any questions? So this is the post-retention 4 months is a smile. Ở đây là sau 4 tháng sau khi mà điều trị thì cái nụ cười này lại thay đổi, tiếp tục thay đổi như thế này. How do you think this case? Very minor crowd. Các anh chị nghĩ như thế nào về cái ca này? Đây là một cái ca chen chúc rất là nhẹ. How many dentists in this floor? Maybe 150. Is there anyone has ideal occlusion in this floor? You? Yeah. Very few. Yeah. Because many people has the small spacings and minor crowd. Almost you. Yeah, sorry, I don't get. Sorry. In this floor, Yeah. How many? maybe 150 dentists. There are very few.
dentist has the idea of balloon. Thì ở trong phòng này á, tức là khoảng 150 anh chị ha, thì có anh chị nào là có một cái hàm răng thẳng mà tăm tắp không? Do you have Chắc là ít lắm phải không? Không có nhiều. minor crowding? Anh có chen chúc như vậy không? It will be crowding rotated. Everybody the same. Ai cũng vậy, Me too. tôi cũng vậy. So these crowdings, we can make a space. Thì với một cái chen chúc như thế này, chúng ta có thể tạo những cái khoảng. And then move the tooth 1 millimeter per step. Rồi sau đó thì mình sẽ di chuyển răng với cái tốc độ là 1 mm trong 3 tuần. Finally, we can straighten the teeth after 3 months. Và cuối cùng thì chúng ta có thể làm thẳng một cái răng như thế này sau 3 tháng. We allow 1 millimeter tooth movement per step. Per step means per 3 weeks. Thì ở đây với cái hệ thống này thì cho phép chúng ta có thể di chuyển răng được 1 mm trong một cái step, và một cái step thì nó tương ứng với lại 3 tuần. Why 1 millimeter? Tại sao là 1 mm? This is our experimental data by the fine element analysis. Thì ở đây là những cái phân tích mà cái thành phần lực của chúng tôi. It shows 1 millimeter movement in aligners generate 150 grams. Thì chúng tôi đã phân tích và thấy rằng là nếu mà khi chúng tôi di chuyển 1 mm của cái răng á, với cái eraser thì cái eraser nó tạo ra một cái lực nó khoảng 150 gram. So also don't take force from aligners is 150 grams per millimeter tooth movement. Và cũng ngược lại, đối với lại một cái chỉnh nha cơ bản á, thì những anh chị đã biết rồi, thông thường để di chuyển một mm răng di chuyển 1 mm thì người ta cũng dùng một cái lực kéo để tương ứng 150 gram. So 150 gram is very safe and very optimal orthodontic force. Thì nó có nghĩa là 150 gram, lực 150 gram là một cái lực tương đối lý tưởng để di chuyển cái răng đi một cái khoảng đường là 1 mm. That's why we allow 1 millimeter tooth movement every step. Chính vì vậy cho nên chúng tôi cho phép là có thể di chuyển được 1 mm trong một step tương ứng với 3 tuần. Expansion is our pleasure. We have a very excellent expansion function. Thì làm nông rộng hàm răng đó là một cái ưu điểm lớn với lại cái hệ thống Implanter. Chúng tôi có những cái kết quả rất là tốt đối với lại trong những trường hợp mà nông rộng hàm. This case is collapsed archiform. She took a bracket treatment 13 years ago. Now this is a relapse. Đây là một cái ca mà bị tái phát sau khi tháo mắc cài được khoảng 13 năm. And this is a set of digital data. Và đây là cái dữ liệu để được set up với phần mềm. We have to extend the arch like this. Chúng ta phải nâng cái rộng hàm để set up cái hàm như thế này. And printing out to make a plastic models for recliners. Rồi sau đó thì sẽ in ra để tạo ra những cái mẫu hàm và bằng nhựa. So we apply the recliners to extend the arch to make ideal archiform. Rồi sau đó thì sản xuất những cái khay, và sau đó bệnh nhân sẽ mang những cái khay, và cái kết quả đây là kết quả cuối cùng. That is the reason why we have to cover the soft tissue area, soft tissue gum area, not only cover the tooth. Đó là lý do vì sao mà đối với Implanter chúng tôi sẽ phủ lên cả cái phần nướu chứ không có chỉ phần răng thôi. So the crowding process always combined with expansion process. Và hầu hết tất cả những cái cam để giải quyết chen chúc thì nó thường nó đi đâu với cái việc mà cần phải nông rộng hàm.
like this. So any crowding cases, we have to combine with extension procedures together. Thì tất cả các ca mà nó có chen chúc thì chúng tôi đều phải phối hợp với lại kỹ năng đọc. So our purpose is to change the patient's smiles and lip postures. Như đã nói, cái mục tiêu của chúng ta là muốn thay đổi cái vị trí của môi và cái đường cười của bệnh nhân. How do you think your preferable lips? Left one and right one. Which one do you like? Thì nếu các bạn có nhìn vào hình ảnh, bạn sẽ thích cái hình bên nào, hình bên trái hay bên phải? Just I want to ask you personal preference. Tôi chỉ muốn là có ý kiến riêng của các bạn thôi. Which one you like? First one and second one. Number Nào one, bạn? number two. Chị thích cái nào? Bên số 1 hay số Number 2? two. Why? Số 2 hả? Số 2 vì sao? Why? Why is my bright or white? Why is my? Okay. Tại vì là thấy nó rộng hơn, cái nụ cười nó rộng hơn. Is anybody like the left one? Có anh chị nào thích bên tay trái không? Giơ tay lên. Why? Why? Tại vì sao vậy? Looks more curved. More open. Yes, I understand. But these two photos is the same patient. Bệnh nhân này đi cùng một bệnh nhân. Before, she took a bracket treatment 1 year, but she was not satisfied the result. So we applied Equlinus, changing it to right one. Thì cái anh bên trái là bệnh nhân này là có mang mắc cài rồi, nhưng mà tháo mắc cài ra thì không có thích lắm, cho nên là như thế này. Nhưng mà sau đó thì mình tiếp tục làm với lại eyeliner và có cái nụ cười như thế này. That is my just a private philosophy. The patient had a deep bite, also big incisor. So I changed the slenderizing size to make it also deep bite has been changed. That is our Equiliner treatment purpose. Thì ở đây á, với phân tích của tôi á, là tại vì bệnh nhân này khi kết thúc với lại cái mắc cài thì hơi bị cắn sâu và cái phô răng của bệnh nhân nó hơi bị lớn quá. Thì đối với eyeliner thì tôi điều trị á, thì tôi sẽ làm cho người ta bớt cắn sâu trở lại và tôi reform cái răng lại cái hình thể của cái răng nó nhỏ. That's why I did the stripping and then retract the incisors backward and upward. Như vậy tôi có mài kẽ răng của cái vốn răng cửa nhảy